Huyền Mộc Ký, quyển 3, tập 10, Tế vong linh ẻn tin giữ Côn Luân. Lại nói, giữa tầng mây thăm thẳm, cây huyền mộc hùng vĩ vươn lên che rợp cả bầu trời, cũng là lúc mở ra chương hồi ngày hôm nay của chúng ta. Cuộc chiến sinh tử tại Nam Châu rốt cuộc cũng khép lại, tà ma đã phải tháo chạy. Đáng lẽ, đây phải là lúc hân hoan, cờ hoa dợp trời. Nhưng không, bầu không khí lúc này lại trĩu nặng xót xa. Chiến thắng trọn vẹn ư? Các tướng lĩnh quả thực không thiếu đi một ai, nhưng bi kịch thay, 10 vạn tướng sĩ cùng họ vào sinh ra tử, giờ đây chỉ còn lại lơ thơ không được mấy người. Quý vị hãy hình dung chiến trường Nam Châu lúc bấy giờ, khói bụi mịt mờ, đất cát ngổn ngang. Các tướng lĩnh khoác khôi ngân giáp bạc và đạo bảo tĩnh lặng đứng giữa tàn tích hoang tàn. Cõi lòng Giao Trân lúc này đang cuộn trào những nỗi đau đớn tột cùng. Vì sao lại bi thương đến vậy? Chính là bởi cái giá của Thái Bình thực sự quá đắt. Nhìn cảnh tượng điêu tàn, 10 vạn sinh mạng đã vĩnh viễn nằm lại xa trường. Thử hỏi, người làm tướng chứng kiến cảnh tướng còn binh chẳng còn, làm sao có thể không đau đứt ruột gan cơ chứ? Giữa khung cảnh ấy, cảm xúc của mỗi người một khác. Giao Trân cúi gằm mặt, giọng nghẹn ngào thốt lên lời tự trách. Là do ta không có năng lực, đã không bảo hộ được cho họ. Kế đó, Từ Hàng với lòng từ bi tựa Bồ Tát thì nước mắt tuôn rơi lã trá vì xót thương chúng sinh. Nào ngờ, trái ngược lại hoàn toàn. Ngọc Đỉnh ông Dung trong bộ đạo bào lại khẽ mỉm cười hỏi. Ôi chà, tỷ à, xem tỷ trước giờ đã bao lần rơi lệ. Mỗi sinh bệnh đều có kiếp số của mình, tỷ khóc làm gì? Tại sao tỷ không có chút tiêu dao tự tại nào của đạo gia chúng ta vậy? Nghe lời ấy, Giao Trân khẽ mỉm cười chua xót, thầm ngợi khen Từ Hàng quả thực thiện lương tựa như Bồ Tát của Phật gia. Và để xoa dịu nỗi đau thương này, Giao Trân đưa ra một quyết định. Nàng chọn một gò đất ngay tại Đan Vũ Sơn, muốn dùng chút rượu thơm để tế lễ vong linh của hàng vạn tướng sĩ tử trận. Nàng cắt giận các sư huynh đệ đi xuống nhà dân xin rượu, còn bản thân mình thì lùi lại dưới chân núi, tìm một khoảnh khắc tĩnh tại, tuyệt đối yên bình để đối diện với cõi lòng mình. Đào Trân ngồi xuống nền đất lặn, hai chân xếp bằng, tay kết ấn song bảng đá tọa, nàng nhắm nghiền hai mắt, khung cảnh dường như ngưng động lại, gương mặt nàng tính tài vô ngần, thế nhưng sâu thẳm bên trong lại là từng đợt sóng hồi ức đang cuộn trào. Hình ảnh những trận giao tranh kịch liệt, vẻ mặt kiên định của vạn quân sĩ trong ngày đầu gặp mặt, tất cả cứ hiện về. Lời thề nguyện sắt son thuở nào, nguyện cùng giao soái vào sinh ra tử, lúc này vẫn cứ văng vẳng dội về bên tai, vang vọng giữa không gian tĩnh mịch. Nam Thiệm Bộ Châu giờ đây đã được thái bình, nhưng bách tính rồi sẽ nhớ đến ai? Họ biết Giao Trân là Bình Nam nguyên soái, họ sẽ làm thơ ca ca tụng diện mạo uy phong của nàng. Nhưng còn hàng vạn tướng sĩ vô danh đã ngã xuống thì sao? Nào ai biết được tên tuổi hay nụ cười của họ? Giao Trân thầm thở dài, một tiếng thở dài đầy cay đắng. Nàng thấu hiểu hơn ai hết mình chỉ đang đứng trên vai của vô số những người đã khuất ấy, mới có thể rực rỡ bước lên vũ đài của lịch sử. Ngay lúc Giao Trân đang chìm sâu trong muôn vàn tư lự, thì kia, dòng suy tưởng bỗng bị cắt ngang. Từ phía xa xa, bách tính Đan Vũ Sơn đang xúm lại đông như chảy hội, rầm rập kéo nhau tiến về phía gò đất. Đi theo ngay sau các tướng lĩnh là những cô gái gánh theo giỏ đầy hoa quả lê đào, những chàng thanh niên vác trên vai các vỏ rượu quý. Hóa ra, những con người thiện lương này mang trong lòng sự cảm kích vô hạn trước hy sinh của quân sĩ, nên đã tự phát tìm đến để cùng lập đàn tế lễ. Khung cảnh tế lễ lúc này diễn ra thật sự thiêng liêng và trầm mặc. Bách tính cẩn thận bày biện hoa quả trên mặt đất, tưới rượu vòng quanh, rồi đồng loạt quỳ rạp xuống. Họ cung kính khấu bái ba lạy. Quý vị biết không, ba lạy này mang ý nghĩa vô cùng sâu sắc. Lạy thứ nhất là để tưởng niệm vong linh các tướng sĩ tử trận. Lạy thứ hai là để tạ ơn ân đức thần minh đã cứu giúp chúng sinh. Và lạy cuối cùng là để cảm ơn trời xanh đã nhân từ cứu rỗi muôn loài. Tiếp đó, Giao Trân cùng các tướng lĩnh nhẹ nhàng rút từ trong vạt áo ra 3 cây hương. Họ không dùng lửa phàm, mà dùng chính chân hỏa, ngọn lửa tu luyện xẹt ra từ ngay đầu ngón tay để trầm hương. 3 nén hương rực cháy. Tất cả cùng nhau chắp tay, thanh kính hướng ánh mắt lên bầu trời cao rộng mà hành lễ. Một sự tĩnh lặng bao trùm lấy vạn vật, dâng trọn lòng tôn kính tuyệt đối lên tất cõi trời cao thẳm. Nhưng ngay khoảnh khắc ấy, một điều kỳ diệu đã xảy ra. Bầu trời Đan Vũ Sơn đang quang đãng bỗng bất chợt đổ xuống một cơn mưa, rồi lại tại ngay tức khắc. Mưa này từ đâu tới? Chắc hẳn là vị chân nhân hay Bồ Tát nào đó nơi thượng giới nhìn thấy cảnh tượng bi tráng này mà không kìm được cảm kích rơi lệ. Mưa vừa dứt, mới quang đãng, một chiếc cầu vồng tuyệt đẹp lộng lẫy liền hiện ra, vắt ngang quả không trung. Chuyện kỳ diệu đâu chỉ dừng ở đó, một điềm lành huy hoàng thực sự đã hiển hiện. 2 con kim long lộng lẫy từ đâu bay tới, dạo mũ uyển chuyển quấn quanh chiếc cầu vồng một lúc thật lâu, như để xoa dịu và an ủi những vong linh anh hùng, rồi mới từ từ bay vút lên cao. Trước điểm báo vô cùng mỹ diệu ấy, bách tính Nam Châu nức nở tuôn rơi nước mắt. Họ dưng dưng đứng nhìn theo bóng dáng Giao Trân cùng các tướng lĩnh cáo biệt rời đi, ánh mắt ngập tràn sự lưu luyến và cảm kích vô ngần. Tạm biệt Nam Châu,
Chúng ta cùng chuyển cảnh sang Ngọc Kinh Sơn thanh tịnh. Các tướng sĩ nay đã trở về bái kiến sư phụ. Nguyên Thủy Thiên Tôn uy nghi trong bộ đạo bào trắng bạc, lặng lặng quan sát đệ tử của mình. Nhìn kỹ, ngài thấy gương mặt ai nấy đều toát lên vẻ phong trần sương gió. Trải qua bao năm tháng sinh tử nêu chín địa, nhuốm đầy bụi trần thế gian, những đệ tử yêu quý của ngài quả thực đã phải nếm trải không biết bao nhiêu cực khổ rồi. Thấu hiểu điều đó, Nguyên Thủy Thiên Tôn bèn phất tay, mở cửa Thượng Thanh Tuyền. Ngọn suối tiên lấp lánh rực rỡ linh khí. Ngạ cho phép các đệ tử xuống tắm rửa. Nước suối này không đơn thuần chỉ để gột rửa thể xác đâu thưa quý vị, mà là để tịnh hóa, gột sạch toàn bộ những tục khí, những ám ảnh của bao năm chinh chiến khốc liệt. Trong lúc đệ tử đang tĩnh tâm trị liệu tại suối, Nguyên Thủy Thiên Tôn liền cất bước lên thiên cung, mang theo tin vui Nam Châu đã bình định, báo cho thiên đế. Thiên cung lúc này ngập tràn sắc vàng kim rực rỡ. Nghe được tin thắng trận, thiên đế ngự trong long bào hoàng kim toát lên vẻ hài lòng sâu sắc. Niềm hân hoan rạng rỡ lan tỏa khắp đại điện bao la. Vui mừng khôn xiết, thiên đế lập tức ban thánh chỉ. Đúng 3 ngày sau, sẽ mở một yến tiệc rinh đình ngay tại thiên cung để thiết đãi cũng như luận công ban thưởng cho toàn bộ các tướng sĩ. Thế nhưng, thế gian thường có câu, chưa qua ngày vui đã tới ngày sầu. Nguyên Thủy Thiên Tôn vừa mới rời đi, không khí rộn rã bỗng chốc vỡ tan tành khi Tây Châu Vương vội vã lao thẳng vào điện. Về mặt ngài hiện rõ sự kinh hoàng, hốt hoảng bẩm báo. Bệ hạ, những ngày gần đây không hiểu vì sao tại núi Côn Luân lại đột ngột xuất hiện một lượng lớn yêu ma quỷ quái kéo đến làm loạn. Ngày hôm nay trên thiên cung quả là có quá nhiều biến động. Tây Châu Vương còn chưa dứt lời, thì Thông Thiên giáo chủ trong bộ đạo bào tím thẫm đã lập tức bước ra. Quý vị nhìn xem, bức người ông ta toát ra một luồng khí tức u ám và đầy toan tính. Chớp ngay lấy thời cơ, Thông Thiên vội vàng xin thiên đế cho đệ tử của mình đi bình định Quân Lan. Ngài ta rõ ràng là không chịu thua kém sư huynh Nguyên Thủy Thiên Tôn, muốn giành ngay lấy chút vinh quang về phần mình. Thiên đế nghe vậy, liền trầm tư một lát, hạ lệnh cho Tây Châu Vương cứ lui về trước. Sau đó, ngài khẽ mỉm cười một nụ cười đầy thâm thúy, quả quyết nói với Thông Thiên, nhất định là quỷ giới biết núi Côn Luân của ta có bảo bối, nên mới tới đó làm loạn hỏng cướp đoạt. Thì ra là vậy. Bảo bối vô giá này vốn là một lợi khí trảm yêu trừ ma, hiện đang được cất giấu trong động nhất chỉ phong kim tâm. Và thế là, thiên đế thuận theo ý của Thông Thiên, giao luôn nhiệm vụ bảo vệ bảo bối cho ông ta. Nhận lệnh xong xuôi, Thông Thiên cưỡi mây bay thẳng về Tử Vân Sơn. Nhưng trên đường đi, sắc mặt ông ta dần vặn vẹo trong sự tham lam tột độ. Ông ta lẩm bẩm toan tính trong bụng. Côn Luân Sơn có bảo bối ư? Tại sao ta lại không biết? Cái thứ đáng để thiên đế gọi là bảo bối thì tuyệt đối không phải loại tầm thường. Nếu ta mà có được nó thì thật đáng sợ. Những suy nghĩ tối tăm ấy đã bắt đầu nhuốm đen mệnh lệnh thiêng liêng mà ngài vừa nhận được. Vừa đặt chân về đến Tử Vân Sơn, Thông Thiên lập tức gọi 2 đại đệ tử là Đa Bảo và Ngọc Đầu đến. Tại đây, ông ta rì tai truyền một mật lệnh hết sức tà mưu. Thay vì dốc lòng trừ ma như lời dặn, ông ta lại ra lệnh, nhất định phải lấy bằng được bảo bối này. Nếu thiên đế có hỏi thì cứ nói đã bị ma tộc cướp đi. Đám tà ma kia không cần phải trừ tận gốc đâu, chỉ cần đuổi chúng về là được. Quả là một sự tráo trở khó tin. Và thế là, một đội ngũ binh lực vô cùng hỗn tạp do Đa Bảo thống lĩnh ầm ầm xuất phát. Một đoàn quân quái dị làm sao? Đi xen lẫn với các đệ tử là đủ mọi loài động vật tu luyện tại Tử Vân Sơn như gà, chim, gấu, chó, thỏ. Cả một đám mây đen kịt mang theo tham vọng cá nhân ích kỷ, ổ ạt rầm rập kéo nhau tiến thẳng về chốn tiên cảnh Côn Luân Sơn thiêng liêng để toan tính đoạt bảo. Lại nói về Ngọc Kinh Sơn, nơi là nước Thượng Thanh Tuyền vẫn đang tỏa ánh sáng dịu êm. Giao Chân đang tĩnh tại tắm gội tẩy chân thì đột nhiên nàng ngước nhìn lên. Từ phía chân trời đằng xa, một bóng phượng hoàng vàng rực đang hốt hải lao tới không ngừng nghỉ. Giao Chân nhận ra ngay lập tức, đó chính là Manh Hoàng. Cớ sao muội ấy lại vội vã hốt hoài đến nhường này? Chắc chắn đã có đại sự chẳng lành xảy ra. Manh Hoàng từ trên mây lao sẩm xuống, hóa thành thân thể tuyệt mỹ với đôi cánh vàng, hoàng hốt lên. Tỷ tỷ, cuối cùng muội cũng tìm được tỷ. Núi Quân Luân xảy ra chuyện rồi. Ban đầu, Giao Chân nghe kể thì chỉ hơi lo nghĩ. Côn Luân vốn hiểm yếu, sinh linh bản sự cao cường, chắc không sao đâu. Nhưng khi biết đám ma quỷ quá đỗi đông đảo hung hãn, sự tự tin của nàng lập tức vỡ vụn, nhường chỗ cho nỗi sốt ruột và lo âu tột độ cho quê nhà thân yêu. Hiểu rõ tình thế đang ngàn cân treo sợi tóc, Giao Chân ánh mắt sắc lẹm, nàng quả quyết. Hiện tại sư phụ không có ở đây, không cách nào bẩm báo, sự việc quá cấp bách rồi, ta sẽ đi cùng muội luôn. Ngay khoảnh khắc quyết định chuẩn bị lao đi ấy, bỗng có một người chợt bước tới. Người đó là ai? Chính là Phong Tiềm, đệ tử Ngọc Kinh Sơn trong bộ bạch y khoác chiếc choàng xanh nhạt, vừa hay mang tiên quả đến.
Vừa nghe Giao Chân thuật lại cơ sự, Phong Thiềm chẳng màng suy nghĩ, vứt bỏ mọi thứ, quyết tâm bước vào vòng hiểm nguy cùng đồng đạo. Thế là, ba luồng ánh sáng, Giao Chân, Manh Hoàng và Phong Thiềm xé toạc bầu trời, vội vã lao thẳng về phía núi Côn Luân. Quê nhà của Giao Chân đang chìm trong bạo loạn, một đội quân đoạt bảo của Tử Vân Sơn thì đang rầm rập tiến tới. Liệu nhóm của Giao Chân có kịp xoay chuyển được cục diện vô cùng hung hiểm này hay không? Xin mời quý vị đón nghe kỳ tiếp theo của Huyền Mục Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mục Ký của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang chánh kiến.org.